Chào các bạn. Hôm nay phòng soi tiêu hóa bọn mình sẽ giới thiệu với các bạn về một trường hợp một cụ ông 86 tuổi bị đau vùng ngực kéo dài và đã loại trừ các bệnh lý về mạch vành. Chính vì vậy mà đã chỉ định nội soi dạ dày. Cũng rất là mừng cái là mặc dù cao tuổi nhưng ông vẫn nội soi thường được và có những cái tổn thương rất là điển hình. Xin mời các bạn. Viêm thực quản trào ngược là một biến chứng của cái bệnh lý trào ngược dạ dày thực quản. Đây là một bệnh lý rất là thường gặp và theo phân loại của Los Angeles thì những trường hợp những chợt đỏ ở trên các cái nếp niêm mạc nó kích thước ở trên 5 mm và nó liên tiếp giữa hai nếp niêm mạc với nhau và nó chiếm dưới 75% diện tích của khẩu kính của thực quản, thì đó là những trường hợp viêm thực quản trào ngược độ C. Và đây, trường hợp này của bệnh nhân này thì đây là một trường hợp viêm thực quản trào ngược độ C. Loét hành đại tràng là tình trạng các cái ổ loét nó ăn qua lớp niêm mạc xuống dưới lớp niêm mạc của hành đại tràng, và cái nguyên nhân gây loét hành đại tràng hay gặp nhất là do tình trạng nhiễm khuẩn HP, do các cái vấn đề stress, những cái căng thẳng, hoặc là những cái yếu tố kích thích làm tăng tiết dịch axit ở dạ dày như là uống rượu, bia, rồi những cái đồ chua, đồ cay. Và một nguyên nhân nữa cũng rất hay gây ra tình trạng loét dạ dày, loét hành đại tràng, đó chính là các thuốc giảm đau chống viêm không steroid hay các thuốc corticoid. Ở bệnh nhân này, ổ loét đã liền từ rất lâu rồi, nhưng di chứng để lại là sự biến dạng hành đại tràng và tạo ra túi thừa ở mặt sau. Viêm mãn tính niêm mạc dạ dày là một cái tình trạng rất là thường gặp. Các triệu chứng thì nó không rầm rộ, nhưng ở cái thời gian điều trị để niêm mạc dạ dày nó trở về trạng thái bình thường nó sẽ rất là lâu dài. Các cái yếu tố hay gây viêm dạ dày mãn tính đó là các cái nguyên nhân do nhiễm khuẩn HP, rồi do các cái vấn đề trào ngược dịch mật, do những cái yếu tố căng thẳng, stress
stress hoặc là những cái kích thích làm tăng tiết dịch axit ở dạ dày như là các cái đồ chua, đồ cay, rượu, bia, thậm chí là khói thuốc lá. Khi các cái nguyên nhân này nó kéo dài, nó làm cho tình trạng là viêm lặp đi lặp lại thì nó sẽ gây ra những cái biến đổi biểu mô niêm mạc dạ dày. Ở trên bệnh nhân này thì chúng ta có thể thấy rằng là toàn bộ niêm mạc ở vùng hang vị và một phần thân vị niêm mạc đó dần dần nó không đều, có những cái nốt viêm phì đại giống như mồm con đỉa, và có những cái vùng thì niêm mạc nó teo đét và mạch máu thì thưa thớt, thậm chí là có những vùng mà chúng ta thấy nó chợt nó mất niêm mạc, thậm chí có thể có những cái tổn thương là dị sản, loạn sản. Chúng ta biết rằng là bình thường thực quản 1/3 dưới nó có cái cơ thắt dưới thực quản, nó có chiều dài khoảng 2,5 đến 4 cm, nó luôn nằm dưới cơ hoành cùng với dạ dày. Trong những điều kiện bệnh lý thì cái khe thực quản cơ hoành này nó yếu, cái cơ thắt dưới thực quản này, cùng với tâm vị và cả dạ dày nó sẽ chui qua khe thực quản cơ hoành này lên trên lồng ngực, gây ra tình trạng là thoát vị hoành trượt. Trên nội soi chúng ta có thể thấy hình ảnh cái đường Z, tức là cái đường nối giữa biểu mô trụ của dạ dày và biểu mô vảy của thực quản, nó bị kéo lên trên cao, cách cái khe thực quản cơ hoành trên 2 cm. Chúng ta có thể thấy hình ảnh hai vòng thắt hẹp. Vòng thắt hẹp thứ nhất nó tương ứng với vị trí đường Z hay chính là tâm vị, và vòng thắt hẹp thứ hai đó chính là cái khe thực quản của cơ hoành. Cái vòng thắt hẹp này nó sẽ thay đổi theo cái nhịp thở của người bệnh và chúng ta có thể quan sát thấy rất là dễ dàng. Chúng ta có thể bảo bệnh nhân khịt mũi, chúng ta sẽ thấy hai cái trụ của cơ hoành nó sẽ khít lại, nó bóp lại, và chúng ta nhìn thấy trên nội soi là cái vòng thắt hẹp này nó sẽ rất là rõ ràng. Khi soi còn ngược, chúng ta thấy rằng ở cái vị trí tương ứng với lại tâm vị, nó chính là cái khe thực quản của cơ hoành, và cái khe này nó đóng không kín, niêm mạc dạ dày nó dễ dàng nó chui qua cái khe này lên phía trên.